Mùa hè đến và lại một lần nữa chiếc ví tiền eo hẹp của những người như chúng tôi lên tiếng cầu cứu. Một thực thể ma thuật cám dỗ đã quay trở lại, lạnh lùng và dứt khoát. Ôi không, Lockerbet đã tung skin sale và nó cực kỳ hiệu quả. Vâng, chúng tôi đang nói đến những cơn bão sale của Steam, thật đều đặn và dồn dập. Những trò chơi trong wishlist đồng loạt giảm giá làm khuynh đảo tâm trí các game thủ. Và nếu như danh sách wishlist của bạn chỉ gói gọn từ 5 đến 10 game thì quá đơn giản. Tuy nhiên, khi danh sách này vì một lý do nào đó đã bành trướng lên đến hàng chục, hàng trăm game, thì đây sẽ là một vấn đề không hề đơn giản chút nào, vì nó liên quan đến bài toán kinh tế. Vâng, và video này sẽ là chút tâm tư chia sẻ của chúng tôi khi nói về những mùa sale game. Xin lưu ý, video này chỉ chia sẻ những ý kiến cá nhân, là góc nhìn của chúng tôi, chứ không hề đưa ra lời khuyên hay nhận xét gì về cách chi tiêu của các bạn nhé. Đầu tiên, việc mua game để sưu tầm và mua để chơi hoàn toàn khác nhau về mục đích. Điều này cũng tương đồng với việc chúng ta mua sách về để trưng lên giá cho đẹp, hoặc là mua về để đọc. Ok. Nhưng mà nếu vừa mua vừa sưu tầm thì sao? Thì tôi cũng thế. Cũng thật khó xử khi các nhà làm game và nền tảng phân phối đã kết hợp nhuần nhuyễn nhằm thao túng tâm lý người mua một cách hiệu quả nhất. Những nhãn giá với dấu gạch chéo và trình hình bên cạnh là con số cực hời, có thể lên đến 90%, khiến cho con tim chúng ta đập loạn nhịp chỉ trong tích tắc. Cái tích tắc đó đã đủ để chúng ta bấm chuột, kéo game vào giỏ, click thật nhanh nút thanh toán và... Xin chúc mừng, một giỏ trò chơi đã được dinh về thư viện của riêng bạn. Hay nói một cách khác là bạn lại tiếp tục nhảy vào hố vôi như biết bao game thủ khác. Nhưng cảm giác thật thỏa mãn phải không? Ít nhất là trong lúc đó bạn sẽ mỉm cười sảng khoái và nghĩ: ồ, con game này trước đây phải mất cả triệu mới mua được, giờ mình mua 200k quá hời luôn. Đó cũng là cái cách mà các cửa hàng như Steam muốn chúng ta nghĩ, bằng việc tung ra gói bundle ưu đãi, khuyến mãi lộ lộ trước mắt đầy tính mời gọi như những cô nàng hấp dẫn, khiến bao game thủ chúng ta dính vào chiếc bẫy mật ngọt chết ruồi. Và bạn có biết, khi loạt game mới được dinh về thì cũng có một đám lâu la đang đứng trong góc lẳng lặng quan sát không? Đó chính là đám game cũ nhưng mới, được bạn mua từ những mùa sale trước nữa, thậm chí có thể lâu hơn và chưa được sờ đến. Có nhiều lý do để đám lâu la đen đủi kia bị bỏ quên. Đầu tiên là do bạn mua xong quên chơi. Tiếp theo là việc bạn mua một game mà bạn cảm thấy thinh thích hoặc là thấy giá quá hời, trong lúc đang chơi dở một tựa game khác cũng rất cuốn. Và sau đó mua xong để đấy, bạn tiếp tục cày game kia đến khi phá đảo hoặc đến lúc chán. Và đôi khi thời gian hoàn thành game cũng đủ lâu để bạn cảm thấy mất hứng với tựa game vừa dinh trong đợt sale. Sau đó bạn nhìn nó và chép miệng: thôi, để lúc nào có hứng thì chơi vậy, game này cũng rẻ mà. Và game đã nằm co ro ở danh sách tồn trong hàng tháng, có khi đến hàng năm trời, để rồi từ từ chìm vào quên lãng. Quá trình này cứ lặp đi lặp lại, và đến một lúc nào đó bạn chợt nhận ra tình trạng ứ đọng game đã xảy ra. Game mua về nhiều đến mức bạn chơi không xuể. Quỹ thời gian của bạn có hạn, và con người chúng ta luôn thay đổi từng ngày. Có khi đi học, đi làm cả ngày về mệt mỏi, muốn giải trí một chút, nhưng tựa game bạn mua lại quá hardcore. Hay cơ thể của bạn biểu tình, muốn bạn lên giường đắp chăn và không làm gì khác. Bản thân tôi, khi xưa có thể chơi được những tựa game như The Sims hay những tựa game RPG cày cuốc level và săn quái. Nhưng giờ tôi chợt nhận ra mình không còn hứng thú với những tựa game này nữa. Hoặc đôi khi, những thể loại game mà bạn ghét, một ngày đẹp trời nào đó lại truyền cho bạn một cảm hứng hay một động lực để chơi. Tôi tin rằng không ít người trong số chúng ta cũng từng trải qua chuyện này. Hãy comment để cho chúng tôi thấy cánh tay của bạn nhé. Đối với tôi, việc mua hàng tá những game giảm giá và sau đó không chơi là khá lãng phí. Nó giống như việc bạn mua một món đồ nào đấy rồi đem quẳng nó lên giá sách, lên nóc tủ quần áo, hoặc thậm chí giấu vào một nơi nào đó kín đáo thay vì lôi món đồ đó ra và sử dụng theo mục đích vốn có của nó. Và nếu giấu quá kỹ hay cuộc sống quá bận rộn, chúng ta đã lãng quên game và vô tình lãng phí luôn đồng tiền của chính mình. Ngoài ra, việc mua một lô nhiều game giảm giá có thể dẫn đến việc chúng không nhận được sự tôn trọng từ phía bạn nữa. Vậy, giải pháp cho vấn đề này là gì? Đầu tiên, bạn có thể chơi thử demo của game. Vì hình ảnh trên sản phẩm chỉ mang tính chất minh họa, và khi xem video gameplay của người này thấy hay, nhưng có khi đích thân bạn trải nghiệm thì cảm xúc lại hoàn toàn khác. Điều này chắc chắn sẽ xảy ra với rất nhiều người khi mua được tựa game bom tấn về sau khi xem trailer, xem bạn bè chơi, để rồi ngậm ngùi phát hiện ra là nó không hợp với mình. Vì vậy,
Hãy chơi thử demo trước khi mua nhé. Cá biệt nhất là bạn có thể mua, chơi trong 1-2 tiếng, rồi suy nghĩ xem bạn có thực sự thích game này không. Và sau đó sẽ quyết định giữ game lại chơi tiếp, hoặc lẳng lặng bấm nút refund. Tôi cũng đã thử và rất hiệu quả với tựa game Warcraft 3 Reforged. Tiếp theo, hãy tạo thói quen dọn dẹp wishlist hàng tháng hoặc hàng tuần nếu như bạn có thời gian, để chắt lọc những tựa game có đủ tiềm năng về với đội của bạn. Tránh việc lâu ngày ứ đọng khiến wishlist bị biến thành một tờ sớ đầy ngán ngẩm. Ngoài ra, cũng có những trang web như steamdb.info có tính năng liệt kê biến động giá, cụ thể là giá trị lúc sale của game. Bạn có thể lưu vào để chủ động kiểm tra hoặc tránh việc mua hớ sale. Tóm lại, game là sản phẩm tuyệt vời của trí tuệ con người, là món ăn tinh thần giúp chúng ta giải trí, thư giãn sau những giờ học tập hay lao động mệt nhọc. Hãy trân trọng nó, đồng thời yêu quý ví tiền của chúng ta nhiều hơn bằng cách chi tiêu vừa phải. Để hạn chế việc bị cám dỗ, bạn hoàn toàn có thể trấn an bản thân bằng cách nghĩ rằng thôi không mua thì game vẫn còn đấy, còn nhiều dịp sale mà. Trên đây là những chia sẻ, những lời tâm sự của chúng tôi. Quan điểm của bạn thế nào? Hãy cùng thảo luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Chúng tôi là Đêm Chơi Game. Thời điểm viết bài này là lúc tôi vừa bỏ tiền ra mua Overcooked phần 2 vì sale tận 70% và tự nhủ với mình rằng đó là game duy nhất mua trong mùa sale này.